Anh đã nói với cô bao nhiêu lần rồi? Cô có tin anh sẽ trả thù cô nếu cô còn tiếp tục làm thế không? John tức giận đến tột độ. Anh gần như không thể kìm nén cơn giận với vợ bé. Dù trong lòng đầy phẫn nộ, nhưng John vẫn hiểu rõ. Anh không thể thật sự làm tổn hại vợ bé, vì cô đang mang thai. Đây là điều anh buộc phải cân nhắc. Dù không cam tâm, nhưng hành vi của vợ bé đã vượt quá giới hạn chịu đựng. Ngày nào, anh cũng phải nghiêm khắc cảnh cáo, khiến không khí gia đình ngày càng nặng nề. Một người thử nghĩ xem, vợ cả có nên rời khỏi ngôi nhà này hay không? Xin chào mọi người, chào mừng quay lại với phần bình luận của kênh King of Speed. Giờ chúng ta tiếp tục theo dõi diễn biến. Từ sáng sớm, John đã tất bật làm việc. Anh bắt tay xây dựng một căn phòng nhỏ. Nhìn vào bố cục và quy mô có thể thấy, căn phòng chỉ phục vụ sinh hoạt cơ bản, có thể dùng làm chỗ tắm rửa hoặc nhà vệ sinh. Diện tích tuy nhỏ, nhưng rất cần thiết để cải thiện cuộc sống. John nhìn thấy vợ bé đứng không làm gì, liền gọi cô đến giúp, nhưng vợ bé lập tức từ chối. Cô ta lấy lý do bản thân đang mang thai. Tôi không làm, bởi vì tôi đang mang thai. Anh dám bắt tôi làm việc nặng nhọc này sao? Vợ bé vẫn luôn buông những lời khó nghe đối với John, khiến vợ cả đứng bên cạnh chứng kiến. Trong lòng không khỏi bất lực, vợ cả nhẹ nhàng nói rằng, tại sao cô không làm? Trước đây tôi mang thai vẫn làm được. Lời nói của vợ cả thể hiện sự kiên cường và tinh thần tự lập. Cô lấy chính trải nghiệm của mình để khuyên nhủ, mong vợ bé hiểu chuyện hơn và chia sẻ trách nhiệm gia đình hơn. Nhưng vợ bé hoàn toàn thờ ơ. Cô ta hoàn toàn không quan tâm đến vợ cả. Vợ bé vừa làm việc, miệng thì không ngừng càm ràm rằng, lặp đi lặp lại một câu, đứa trẻ này là của John. Đến lúc đó xem anh tính sao. Anh phải cho tôi một căn nhà. Giọng điệu vừa đe dọa vừa toan tính, như đang ép John chấp nhận hai chữ trách nhiệm với đứa trẻ sắp chào đời và một cuộc sống ổn định cho bản thân. Vợ bé liên tục lớn tiếng cãi vã với John, và vợ cả không hề kiềm chế. Giọng nói chói tai, lời lẽ gay gắt khiến John dần mất bình tĩnh. Anh cố giữ bình tĩnh, nhưng sự khiêu khích liên tục khiến anh bùng nổ. John cuối cùng không kiềm chế được, anh lớn tiếng trấn áp vợ bé, khiến cô ngã xuống đất. Dù vậy anh vẫn tránh làm tổn hại đến đứa trẻ. Trong cơn tức giận, anh suýt quên đi thực tế cô đang mang thai, nhưng bản năng vẫn khiến anh kìm lại, tránh mọi hành động quá mức về phía vợ bé, đặc biệt là vùng bụng. Vợ bé vẫn cố chấp ngồi giữa căn phòng. John tức giận yêu cầu cô rời đi, cảnh cáo nếu còn tiếp tục gây rối, hậu quả sẽ không thể kiểm soát. Nhưng vợ bé không hề sợ hãi, cô vẫn ngồi nguyên tại chỗ. Cô ta luôn nói ra những lời lẽ thô tục, liên tiếp khiêu khích sự kiên nhẫn của John. John đã hoàn toàn cạn kiệt sức lực, anh hối hận vì quyết định cưới vợ bé. Trong phút bốc đồng cho rằng bản thân đã quá mù quáng, nhưng anh cũng hiểu rằng là đàn ông phải chịu trách nhiệm với những gì mình đã gây ra. Nếu đã có quan hệ thì phải đối mặt với hậu quả, đặc biệt là vấn đề đứa trẻ. Gia đình hiện tại hoàn toàn rối loạn. Vợ bé liên tục khiêu khích và gây áp lực lên vợ cả, khiến bầu không khí vô cùng căng thẳng. Nhưng dù rất tức giận, John vẫn biết không thể đi quá giới hạn, vì điều đó sẽ gây hậu quả nghiêm trọng. Nếu xảy ra chuyện ngoài ý muốn, thì dù đứa trẻ là của ai, cũng là vấn đề pháp lý nghiêm trọng. Ở Iran điều này đặc biệt nhạy cảm. Nếu vợ bé tố cáo John, anh có thể gặp rắc rối lớn. Vì vậy mỗi hành động đều phải hết sức thận trọng. Anh vừa muốn bảo vệ gia đình, vừa phải tránh vi phạm pháp luật. Suy cho cùng, bi kịch này bắt nguồn từ quyết định của John. Nếu anh đủ tỉnh táo thì đã không chọn con đường này. Nếu không yêu vợ bé thì ngay từ đầu không nên vượt ranh giới, khiến mọi chuyện bây giờ đều không thể kiểm soát nổi. Điều đó đã trở thành điều quen thuộc trong cuộc sống của John. Mỗi ngày đều khiến người ta mệt mỏi. Anh thậm chí đứng nhìn hai người cãi nhau mà không có sự can thiệp. Sự im lặng này thật khiến người khác không khỏi suy nghĩ về cái nội tâm giằng xé của anh.
Sau đây là thước phim giữa hai người vợ xảy ra xô xát. Sau một hồi hỗn loạn, John đưa đứa trẻ cho vợ cả và tiếp tục nghiêm khắc cảnh cáo vợ bé, yêu cầu tuyệt đối không được động tay. Sự im lặng của John, có lẽ vì anh đã quá mệt mỏi với những tranh cãi kéo dài, hoặc vì sự giằng xé trong lòng khi chưa có câu trả lời cuối cùng. Nhưng nhiếp ảnh gia giữ vai trò rất quan trọng trong cuộc sống của John. Anh thường xuyên chia lợi nhuận quay phim, đó đã trở thành nguồn thu nhập chính của gia đình. Nếu không có nhiếp ảnh gia, gia đình có thể gặp khó khăn tài chính. Điều này cũng lý giải phần nào vì sao vợ bé không ưa nhiếp ảnh gia và thường xuyên nhằm vào anh, cả lời nói lẫn hành động, như một sự phản kháng. Nhưng có thể vợ bé cảm thấy bị đe dọa về vị trí trong gia đình, hoặc khó chịu vì phụ thuộc tài chính vào nhiếp ảnh gia. Cô ta cho rằng sự xuất hiện của nhiếp ảnh gia đã ảnh hưởng đến mối quan hệ với John và khiến cô bị lép vế trong quyền kiểm soát gia đình. Điều này càng làm mâu thuẫn trầm trọng. Dù John liên tục yêu cầu vợ bé làm việc, cô ta vẫn thường phớt lờ hoặc làm cho có. Điều đó khiến John vô cùng tức giận, nhưng lại không thể làm gì hơn. Vì đã cưới vợ bé, thì anh buộc phải gánh trách nhiệm. Anh chỉ là những ngày tháng này, khi nào mới kết thúc thì chưa ai biết. Hiện tại, họ chỉ có thể chờ kết quả xét nghiệm. Nếu đứa trẻ là của John, anh buộc phải gánh trách nhiệm nuôi dưỡng và chăm sóc vợ bé. Trong trường hợp đó, việc sống riêng có thể là lựa chọn duy nhất để giữ hòa bình cho gia đình. Điều này giúp John và vợ cả sẽ có cuộc sống yên ổn hơn và cũng cho vợ bé cơ hội xây dựng lại tương lai. John có thể sẽ hỗ trợ tài chính, đảm bảo quyền lợi cho đứa trẻ và hạn chế tổn thương cho các bên. Còn nếu kết quả chứng minh đứa trẻ không liên quan, mọi việc sẽ đơn giản hơn rất nhiều. John có thể yêu cầu vợ bé rời đi, kết thúc mối quan hệ đầy hỗn loạn này, và có thể nhờ pháp luật can thiệp anh để chấm dứt hôn nhân một cách chính thức, đồng thời giải quyết rõ ràng vấn đề con cái một cách minh bạch. Khi đó, anh có thể bắt đầu lại cùng vợ cả, xây dựng một gia đình yên ấm hơn. Dù kết quả ra sao, tương lai gia đình này đều phụ thuộc vào bản xét nghiệm sắp tới. Khoảng thời gian chờ đợi này là thử thách vô cùng nặng nề với John. Họ chỉ biết âm thầm cầu nguyện kết quả xét nghiệm sớm có đáp án để mang lại một hướng đi rõ ràng cho gia đình này. Xin chào mọi người, chào mừng quay lại với phần bình luận của kênh King of Speed. Giờ chúng ta tiếp tục theo dõi diễn biến, nhưng trong ngôi nhà của John, gần như ngày nào cũng xảy ra những cảnh hỗn loạn và căng thẳng kéo dài. Những cuộc tranh cãi liên miên đã trở thành một phần của cuộc sống. Mọi mâu thuẫn đều bắt nguồn từ sự ghen ghét của vợ bé đối với vợ cả. Vợ bé luôn muốn chiếm vị trí chủ đạo trong căn nhà này, muốn trở thành người quyết định mọi thứ. Sự tồn tại của vợ cả rõ ràng đã cản trở tham vọng đó. Vì vậy, vợ bé liên tục gây chuyện, cố tình ép vợ cả rời đi. John cảm thấy vô cùng mệt mỏi và lo âu. Anh hiểu rõ, nếu không kịp thời ngăn cản vợ bé, thì mọi việc sẽ vượt ngoài tầm kiểm soát và có thể dẫn đến hậu quả khó cứu vãn. Vợ bé ngồi trước cửa nhà. Cô bất mãn nói với John rằng hôm nay bệnh viện gọi tôi đi khám thai, anh có đưa tôi đi không? Nhưng câu trả lời của John lại khiến cô hụt hẫng. Anh không đi, cô tự đi đi. Thái độ của anh lạnh lùng và dứt khoát, như cố tình né tránh chuyện này. Điều đó khiến vợ bé vừa tức giận vừa khó hiểu.
Cảm xúc của vợ bé lập tức bùng nổ. Cô lớn tiếng phản bác việc này là bắt buộc. Đứa trẻ trong bụng là của anh. Anh đang nghĩ cái gì vậy? Nhưng John không hề nhượng bộ. Anh lạnh lùng nói, tôi đã nói là tôi không đi. Vợ bé tức tối quay vào trong nhà. Cô ta vội vàng thay quần áo, cầm theo giấy tờ bệnh viện. Cô lại tiếp tục ép John đưa đi. Giọng nói mang theo sự đe dọa. Nếu anh không đi cùng, thì sẽ xảy ra chuyện không hay. John vẫn kiên quyết không thay đổi. Anh nói rằng, cô tự đi đi, tôi không muốn đi. Giờ này đi cũng quá muộn rồi. Cô đâu còn kịp thời gian. Sao không nói sớm hơn? Những lời đó khiến vợ bé càng tức giận. Nhưng cô cũng hiểu rằng thời gian quả thật không chờ ai. Vợ bé vẫn không chịu thua. Cô ta liên tục quát tháo. Nếu anh không đưa tôi đi, tôi sẽ phá xe. Lời đe dọa khiến không khí thêm căng thẳng. Nhưng bên trong lại là sự bất an và hoảng loạn. John hoàn toàn không sợ hãi. Anh muốn vợ bé tự đi bộ. Bây giờ không phải lúc đi bệnh viện. Thái độ của anh vô cùng cứng rắn. John cầm dép lên cảnh cáo, bảo vợ bé quay vào nhà. Cô thật sự quá hồ đồ. Anh đẩy vợ bé vào trong lòng tràn đầy thất vọng. Sự vô lý liên tục của vợ bé khiến anh kiệt sức. Anh không hiểu vì sao lúc nào cô cũng đòi hỏi, đúng vào những thời điểm tệ nhất. Vợ cả đứng bên cạnh không nói gì, chỉ lặng lẽ quan sát. Cô hiểu rõ mọi chuyện đã vượt ngoài kiểm soát. Cô chỉ có thể im lặng chờ cơn sóng gió này lắng xuống. Phải vài ngày nữa mới có kết quả xét nghiệm. Đứa trẻ trong bụng vợ bé là của ai? Vẫn là một dấu hỏi lớn. Dù ai cũng ngầm hiểu rằng khả năng cao là con của John, nhưng trong thời gian này, không khí gia đình vẫn vô cùng nặng nề. Ai cũng mang tâm trạng phức tạp, chờ đợi kết quả cuối cùng. Sáng sớm hôm sau, tiếng cãi vã giữa John và vợ bé lại vang lên trước sân. Nhiếp ảnh gia vừa mới tới. Vợ bé liền lao tới đẩy. Cô ta như muốn gây sự với anh. Tại sao anh không đưa tôi đi khám? Tại sao không giúp tôi? Tôi ghét anh. Trong mắt vợ bé, nhiếp ảnh gia chính là nguồn cơn của mọi rắc rối. Anh luôn đứng về phía của vợ cả, khiến cô cảm thấy bị đe dọa. Vì vậy cô luôn ghét nhiếp ảnh gia. John vội lên tiếng cảnh cáo. Không được chạm vào nhiếp ảnh gia, cũng không được đụng đến xe. Anh hiểu nhiếp ảnh gia vô tội và biết vợ bé đã đi quá giới hạn. Nhưng vợ bé vẫn không chịu dừng. Cô ta tiếp tục gào lên. Nếu không đưa tôi đi thì tôi sẽ phá xe. Xe của nhiếp ảnh gia tôi cũng đập. John nghiêm giọng đáp trả. Cô không được lại gần người hay xe. Nghe rõ chưa? Dù lời nói mang tính cảnh cáo, nhưng anh biết mình không thể làm quá. Bụng vợ bé ngày một lớn, trong khi thân phận đứa trẻ chưa rõ ràng. Và xét theo những gì đã xảy ra, khả năng cao đứa trẻ là của John. Nhưng những ngày tháng hỗn loạn này đã trở thành điều quen thuộc trong gia đình John. Ngày nào người ta cũng chứng kiến vợ bé gây sự với vợ cả, và lần nào John cũng phải can thiệp. Mọi người nhìn cảnh này, ai cũng cảm thấy bất lực. Nhiều khán giả thắc mắc, vì sao John không xử lý dứt khoát hơn, như ép vợ bé rời khỏi nhà, hoặc tách hẳn hai bên ra để chấm dứt mâu thuẫn. Một lần cho xong thôi, nhưng John lại không làm được. Vì vợ bé đang mang thai, anh càng thêm do dự. Ngay cả khi cô chưa mang thai, anh cũng chưa từng đuổi cô đi. Có lẽ anh đã thực sự mềm lòng, hoặc vì tham vọng có cả hai. Anh rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan, không thể thiên vị vợ cả, nhưng cũng không nỡ bỏ vợ bé.
Sự mâu thuẫn này khiến khán giả không hài lòng và ngày càng thất vọng. Nhiều người cảm thấy thương xót cho vợ cả. Cô phải chịu đựng sự bắt nạt liên tục từ vợ bé, lại còn phải đối mặt với sự do dự của John. Cuộc sống này với vợ cả thật sự quá đau đớn và đầy dày vò. Vì thế nhiều người bắt đầu suy nghĩ, liệu vợ cả có nên rời bỏ John để tìm một cuộc sống yên ổn và hạnh phúc hơn. Và rất nhiều người bàn luận sôi nổi, cho rằng vợ cả nên mang con rời đi, về nhà mẹ đẻ tìm sự che chở, chờ đến khi John giải quyết xong mối quan hệ rối rắm với vợ bé, rồi mới tính chuyện quay về, để tránh tiếp tục tổn thương. Nhưng tình cảm vợ cả dành cho John vẫn quá sâu đậm, dù từng nghĩ đến việc rời đi. Nhưng vài lời ngọt ngào của John đã đủ giữ cô ở lại trong lòng vợ cả. John vẫn là người vô cùng quan trọng, khiến cô khó lòng buông bỏ. Nhưng chuỗi ngày này dường như chưa có hồi kết. Mỗi ngày đều tiềm ẩn mâu thuẫn mới. Khán giả không khỏi lo lắng. Nếu kết quả xét nghiệm xác nhận đứa trẻ thật sự là của John, vậy thì mọi chuyện sẽ càng phức tạp, khó giải quyết hơn gấp bội. Điều đó không chỉ tác động mạnh đến cảm xúc của vợ cả, mà còn đẩy John vào những lựa chọn vô cùng khó khăn, khiến tương lai của gia đình này càng thêm mờ mịt. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn vào các phần sau. Xin cảm ơn.